Hổ vằn có thính giác và khứu giác nhạy bén, giúp chúng phát hiện mồi và xác định vị trí của chúng ngay cả khi ở xa. Hổ vằn là loài săn mồi khá hung dữ, chúng săn mồi từ loài nhỏ như thỏ, linh dương đến loài lớn như trâu rừng và bò rừng. Hổ vằn có phân bố rộng khắp từ châu Á, Nam Á cho tới châu Phi và một số vùng nhỏ tại châu Âu. Do săn bắn, mất môi trường sống và mất rừng, hổ vằn đang đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng và nhiều dân cư địa phương vẫn săn bắn chúng vì ngà và da.